tần tật về đại gia Singapore Mat Liu được Hương Giang trao hoa kết đôi. Không chỉ đẹp trai lịch lãm, danh nhân Mat Liu còn có xuất thân bề thế, sở hữu profile cực hoành tráng. Tối ngày 7 tháng 8, chương trình Người ấy là ai số đặc biệt đã chính thức khép lại với kết quả không thể ngọt ngào hơn cho nữ chính hoa hậu Hương Giang. Bó hoa định mệnh được người đẹp chuyển giới cho CEO người Singapore Mat Liu. Rất nhanh chóng, thông tin chi tiết về nam bén duyên cùng Hương Giang nhận được sự quan tâm rất lớn. Trên thực tế, sau tập phát sóng tuần trước ngày 31 tháng 7, cộng đồng mạng đã râm ran kết quả chung cuộc và danh tính CEO người Singapore đã được săn lùng trong nhiều ngày qua. Tuy nhiên, chân ái của nàng hoa hậu thuộc hàng cực phẩm và có xuất thân không phải dạng vừa. Theo giới thiệu của Mat Liu, anh là người Singapore, hiện đang sống và làm việc tại Việt Nam. Đến với đất nước hình chữ S mới được 4 năm, nhưng nam doanh nhân khá sành sỏi tiếng Việt. Hiện anh là CEO của một công ty cơ khí, đồng thời là vận động viên golf chuyên nghiệp. Ngoài ra, Mat Liu còn có niềm đam mê tốc độ và sở hữu dàn xế hộp đắt đỏ với nhiều hãng xe nổi tiếng trên thế giới. Xét về ngoại hình và xuất thân, Mat Liu là mảnh ghép hoàn hảo xứng đôi vừa lứa cùng với Hương Giang. Không chờ đợi lâu, dân mạng đã khui ra loạt bằng chứng cho thấy mối quan hệ đang trên đà phát triển của cặp đôi. Trên cơ sở đó, không ít người hy vọng rằng tình yêu của cả hai sẽ sớm nở và đi đến một kết thúc viên mãn. Mưa rơi nhẹ rơi thì ta thì tay, khẽ hát thật em bước chân theo nhịp thật dịu dàng, và em sao hồn nhiên xinh như nàng tiên, cho bao chàng trai ngẩn ngơ thân thờ xin làm quen. Sáng như sớm thế sao đẹp hơn hôm qua, khép đôi mi lại rồi chợt nghe trái tim đập tang tang tang, vun bôi rồi cứ phải rằng em đang yêu, bỗng dưng thẹn thùng cười một mình vu vơ. Bước xuống phố trái tim rộn vang hân hoan, hát câu yêu đầy nụ cười em nét son hồng yêu dân yêu. Em thơ ngây biết đâu chàng đang mê say, sắc môi em hồng I'm falling in love. Ta thì tay khẽ hát thật em bước chân theo nhịp thật dịu dàng, và em sao hồn nhiên xinh như nàng tiên, cho bao chàng trai ngẩn ngơ thân thờ xin làm quen. Sáng như sớm thế sao đẹp hơn hôm qua, khép đôi mi lại rồi chợt nghe trái tim đập tang tang tang, vun bôi rồi cứ phải rằng em đang yêu, bỗng dưng thẹn thùng cười một mình vu vơ. Bước xuống trái tim rộn vang hân hoan, hát câu yêu đầy dù khi em nét son hồng yêu dân yêu. Em thơ ngây biết đâu chàng đang mê say, sắc môi em hồng I'm falling in love.